Chào mọi người đến với kênh của Huga, mình là Hùng. Thì trong video hôm nay mình sẽ chia sẻ về vật liệu và phụ kiện ở trong hệ tủ bếp. Thì đầu tiên chúng ta sẽ nói đến vai trò của những thứ này. Nói về vật liệu thì nó liên quan tới vấn đề là gì ạ? Kết cấu của một hệ thùng tủ. Hoặc là vật liệu thì nó liên quan tới mặt đá để chúng ta sử dụng hàng ngày. Thì đây là một trong những thứ quyết định đến cái việc là một cái bộ khung sườn hoặc là một cái mặt để chúng ta tiếp xúc, sơ chế, thao tác trên đó, thì nó rất cần tới yếu tố đấy là gì ạ? Vững chắc, bền bỉ để đảm bảo suốt một quá trình dài mà chúng ta sử dụng. Thì đó là vai trò của vật liệu. Tiếp đến là phụ kiện. Thì cái vai trò của phụ kiện liên quan tới cái việc chúng ta thao tác, đóng mở hàng ngày, mở ra đóng lại với tần suất nhiều lần, thì chúng ta cũng cần cho nó êm mượt, nhẹ nhàng và thậm chí là bền bỉ. Thì hai cái yếu tố như vật liệu và phụ kiện, nghe qua thì thứ nào nó cũng rất là quan trọng. Nếu chúng ta mà đủ tài chính thì hai thứ này nên đầu tư thật sự tốt. Nhưng mà số tiền chúng ta ở mức hạn chế thì chắc hẳn nên xem video này. Qua góc độ của mình phân tích thì hai thứ này, nếu như số tiền nó có hạn chế, nói chung là nó có định mức cụ thể rồi, thì chúng ta sẽ ưu tiên cái nào hơn? Thì lời khuyên của mình là ưu tiên cho phụ kiện nhiều hơn. Tại sao là không ưu tiên cho vật liệu? Mình có những khách hàng, người ta cũng đã sử dụng rất là lâu dài cái vấn đề vật liệu rồi. Cụ thể là gỗ công nghiệp. Ở đây mình nói về gỗ công nghiệp là chính nha. Gỗ công nghiệp thì người ta thấy một điều rằng cái gỗ công nghiệp nó bền là do cái ý thức, cái nhận thức của người sử dụng là chính. Đương nhiên yếu tố môi trường nó cũng là một phần, nhưng môi trường là yếu tố gọi là không lường trước được, chúng ta bỏ yếu tố này. Còn lại là bền hay không là do cái hành vi sử dụng của chúng ta, cái ý thức và cái kiến thức sử dụng vật liệu của chúng ta như thế nào. Thì khách hàng của mình họ đã sử dụng gỗ công nghiệp một thời gian dài, cụ thể là gỗ công nghiệp lỗi xanh thôi, một thời gian rất dài, 7 năm đi, thì họ chia sẻ là nó vẫn rất tốt và không hư hỏng gì. Đó là dùng cho hệ bếp nhé. Thì để đạt được điều đó thì đương nhiên họ là người am hiểu về vật liệu và có một cái thói quen sử dụng đúng cách, giúp cho hệ tủ không bị những tình trạng như là ẩm, mốc hoặc là bị nở, bị bung. Đương nhiên nó cũng phụ thuộc ở đơn vị thi công, phải làm cho thật sự bảo đảm. Tiếp đến là vấn đề liên quan tới thời tiết, môi trường. Thì như miền Trung thì nó hay bị tình trạng ngập lụt. Ngập lụt thì đương nhiên chúng ta đã hiểu rõ môi trường nó ngập lụt thì chắc chắn là yếu tố về vật liệu là cũng phải được đặt lên hàng đầu. Nếu như ở khu vực đó không ngập lụt thì không có bàn tới nha. Nhưng mà đã xác định khu vực đó ngập lụt thì vật liệu là yếu tố được đặt lên hàng đầu. Còn đây là mình đang nói là ở tổng thể. Nếu như cả nước ở vùng nào cũng thế, nếu như không bị ngập lụt thì chúng ta loại trừ phương án đó. Rồi tiếp đến bị mối mọt. Mối mọt thì thực sự cái này nó cũng là một yếu tố không ai lường được, bởi vì thời điểm xây nhà là nó không liên quan tới mối mọt. Nhưng mà sau một thời gian vài ba năm bỗng nhiên có mối mọt thì lúc đó mình không thể lường trước được nhé. Đương nhiên lúc này người nào mà quá lo lắng thì chúng ta sẽ chọn những vật liệu khác để khắc chế cái tình trạng bị mối mọt nếu tương lai có diễn ra. Còn nếu thực sự mà nói thôi mối mọt không có đâu thì ok, chúng ta cứ dùng những vật liệu cơ bản rẻ tiền như là gỗ công nghiệp, MDF, thế là được rồi. Nếu như chúng ta dùng những vật liệu đắt tiền tốt thì đương nhiên thì nó sẽ bền bỉ theo năm tháng. Nhưng mà mình có nói rồi đó, chỉ cần hiểu được nhược điểm, ưu điểm của loại vật liệu thì chúng ta sẽ lựa chọn nó một cách hợp lý nhất. Còn nếu như phụ kiện, chúng ta nói là bây giờ chúng ta mua phụ kiện rẻ để sử dụng thì đương nhiên cái vòng đời phụ kiện rẻ thì nó liên quan tới số lần đóng mở. Cái này chúng ta dù có ý thức đi chăng nữa thì chúng ta vẫn phải mở cái ngăn kéo. Có ý thức giữ gìn sản phẩm chăng nữa chúng ta cũng phải mở cánh cửa để sử dụng. Thì mở ra đóng vào thì nó liên quan tới cái tuổi thọ, cái số lần đóng mở thì đương nhiên nó cũng ảnh hưởng rất là nhiều tới cái chất lượng. Đương nhiên là cái vòng đời của nó cũng sẽ ngắn thôi. Chính vì thế phụ kiện là thứ mặc định phải đầu tư loại tốt, loại cao cấp. Đó là điều mặc định đối với cái tư duy của mình. Còn về vật liệu thì đối với mình là sử dụng nhựa, plywood và gỗ công nghiệp MDF lỗ xanh. Ba vật liệu này cho từng khu vực, từng vị trí và cái tài chính của mỗi người. Có những cái tủ bếp mình thấy một điều là bây giờ nó bị mối mọt ăn hư hết nhưng phụ kiện nó vẫn còn tốt thì chúng ta tháo phụ kiện ra, lắp lại cái tủ mới. Đó là trường hợp bất khả kháng do mối mọt tấn công. Hoặc là nó khu này trước giờ
15-20 năm chưa bao giờ có tiền sử ngập lụt thì chúng ta cứ làm những gỗ công nghiệp MDF lỗ xanh. Trường hợp thời điểm đó nó bị xui quá, nó bị ngập tới khu vực chúng ta, thì cái điều này là một yếu tố bất khả kháng, không lường trước được. Thì đôi khi chúng ta phải chấp nhận điều đó, bởi vì nó đỡ cho chúng ta được một số tiền mà, nên là cũng phải chấp nhận. Đôi khi nó bị hỏng thì chúng ta chịu khó làm lại hệ tủ. Còn những trường hợp như là mối mọt, ngập lụt thì đây là hai yếu tố dường như là cũng không dễ gì xảy ra, rất hiếm khi xảy ra. Còn nếu xảy ra thì thôi chịu. Qua cái video này thì mình muốn nói là giữa phụ kiện và vật liệu thì phụ kiện là thứ mặc định phải đầu tư để đem lại trải nghiệm sử dụng lâu dài, và nó sẽ giúp cho chúng ta không có bị tình trạng là phải gọi bảo trì bảo hành. Tại sao những đơn vị cao cấp người ta nói cái này em sẽ hỗ trợ bảo trì bảo hành gì đó lâu dài, thì dựa vào đâu? Dựa vào những cái phụ kiện nó đã quá tốt rồi. Bản thân mình cũng thế, lắp những phụ kiện tốt, phụ kiện chất lượng, khách hàng được lợi, mình cũng được lợi. Mình lợi là gì? Không bị gọi đi bảo hành bảo trì. Khách hàng được lợi là gì? Có trải nghiệm tốt lâu dài mà không phải than phiền phải gọi đơn vị thi công để hỗ trợ. Đó, hai bên đều lợi. Nhưng mà chỉ là cái chi phí lúc đầu thì nó hơi cao hơn một ít so với những hãng khác, nhưng mà cái lợi đường dài nó rất là nhiều. Nên phụ kiện là thứ mà chúng ta không nên bớt nó lại trong quá trình làm một cái hệ tủ bếp. Vật liệu nhựa, gỗ tự nhiên, inox, nhôm gì đó, bất cứ thứ vật liệu nào chúng ta có thể bớt giảm nó lại, chọn những vật liệu cơ bản thôi, nhưng mà phải hiểu được nhược điểm của vật liệu đó là gì. Tìm hiểu kỹ nhược điểm của nó thì chúng ta sẽ an tâm sử dụng lâu dài. Còn trong quá trình thi công gỗ công nghiệp MDF lỗ xanh thì cái lời khuyên của mình là gì ạ? Dán full tất cả các cái cạnh nào hở màu xanh, dán không chừa một kẽ hở nào. Nhớ cái điều này thì nó mới đảm bảo để bảo vệ cái cốt lõi bên trong không bị nở, không bị ẩm, không bị bung ra, thì nó sử dụng lâu dài thôi. Thì đó. Và thứ hai nữa là cái này nó không thể bị chịu nước được, thì chúng ta không đổ nước vào. Làm gì cũng phải có tấm lót, nước nhiễu một giọt xuống chúng ta lâu liền. Ý thức chúng ta có hiểu được nhược điểm của vật liệu thì chúng ta sẽ sử dụng vật liệu đó được lâu dài. Còn chúng ta có dùng nhựa đi chăng nữa, có dùng inox đi chăng nữa, mà cái hành vi, cái thói quen chúng ta nó không tốt, không đúng cách, thì mình nghĩ cũng sẽ có những thứ khác bị hư. Ví dụ như cái thùng tủ bằng inox nó không hư, nhưng mà chúng ta đổ nước xuống thì nước nó chảy vô những cái thứ khác, chúng ta không lau chùi liền, thì nó cũng ảnh hưởng tới những cái hệ đồ đạc xung quanh. Chúng ta dồn nhiều tiền vào trong cái phần thùng tủ mà quên mất đi rằng cái chúng ta sử dụng hàng ngày đó là phụ kiện, mở ra đóng vào đó là phụ kiện. Hiện nay mình thấy một cái trào lưu là dồn toàn lực cho thùng tủ bếp inox và cái cánh kính. Nếu ai đang nghe và đang có cái tư tưởng như này thì chắc hẳn chúng ta sẽ bị nhột. Inox cánh kính đương nhiên nó là rất bền, mình không có phủ nhận điều đó, nhưng mà mình nói nó không phải là một cái trend, và nó chỉ xuất phát từ cái tâm lý ăn chắc mặc bền, nhưng mà chưa nghĩ thấu đáo. Chưa nghĩ thấu đáo đây là gì? Đó là chúng ta chỉ mới nhìn được cái bề nổi là tủ nó bền, nhưng đối với mình cái đồ bền mà không sử dụng hiệu quả, không đem lại cái trải nghiệm tốt, thuận tiện, thoải mái, dễ lái, dễ thao tác cho người dùng, thì cái đồ đó mình đánh giá không cao về mặt hiệu quả. Nhưng mà chúng ta phải đầu tư một số tiền rất lớn cho cái phần vật liệu đó, cái phần bề nổi đó. Góc độ của mình, chúng ta có thể sử dụng gỗ công nghiệp MDF loại xanh, nhưng mặc định phải dùng phụ kiện loại tốt. Đó là cái tư duy suy nghĩ của mình. Còn nếu chúng ta phản biện thì để lại dưới phần bình luận. Chắc hẳn một điều là nếu như ai đã từng trải qua vài căn bếp hoặc là đi nước này nước kia thì chúng ta sẽ thấy một điều rằng phụ kiện đóng vai trò then chốt vô cùng quan trọng trong một cái hệ tủ bếp, thậm chí là tất cả những đồ nội thất cao cấp. Bởi vì chúng ta rờ vào bất cứ thứ gì cũng mong muốn được chạm nó, được mở nó ra. Đương nhiên thì chúng ta chạm vào thì phải rờ lên mặt vật liệu, đúng không ạ? Gạt qua yếu tố đó, bởi vì tài chính chúng ta không đáp ứng đủ thì chúng ta sẽ có sự ưu tiên và lựa chọn mà. Nên nhiều người ta nói bây giờ thì thôi, chấp nhận bề mặt nó không được đẹp, không được bóng bẩy, không được sang trọng, thì chúng ta quay lại câu chuyện là gì? Là cái phụ kiện là cái thứ chúng ta đầu tư được này, chúng ta sẽ nâng cấp nó là thứ tốt nhất, còn vật liệu giảm nó lại. Những lời khuyên của mình là những lời khuyên vì khách hàng, rất rõ ràng và chân thật, và dựa trên những kinh nghiệm và trải nghiệm thực tế của mình, chứ không phải là mình không thi công tủ bếp inox, hoặc là không thi công cánh kính, hoặc là không thi công tủ bếp nhôm mà mình nói không nên đầu tư vào nó là không đúng. Đương nhiên mình là người thi công nhựa, gỗ plywood hoặc là gỗ công nghiệp lỗ xanh thì mình tập trung nó nhiều hơn, nhưng mà mình không đề cao yếu tố vật liệu mà đề cao ý thức của người sử dụng và cách thức thi công. Nên video này chỉ gói gọn là muốn là phân tích cho chúng ta hiểu là nếu chúng ta có số tiền vừa phải thì cái nào là cái chúng ta ưu tiên nhiều hơn. Phụ kiện là thứ mặc định chúng ta không được bớt giảm nó,
phải dùng những phụ kiện tốt nhất, bởi vì nó chỉ một lần đầu tư thôi. Còn nếu có tài chính thì hãy ưu tiên làm cái phần thùng tủ dưới là một cái vật liệu đảm bảo lâu dài. Nhớ điều này là được nha. Rồi, cảm ơn tất cả mọi người đã xem hết video. Xin chào và hẹn gặp lại mọi người ở những video tiếp theo.